Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn món mì xào thịt vịt. Ngoài thịt vịt ra thì các bạn cũng có thể là thay thế bằng các loại nhân khác như là tôm hoặc là thịt heo. Thì hôm nay mình sẽ xào mì trứng với thịt vịt nha các bạn. Nếu như các bạn quan tâm đến món ăn này thì hãy cùng mình vào bếp và thực hiện nha. Và để làm được món mì xào thịt vịt thật là ngon thì các bạn cần chuẩn bị cho mình, ở đây là mình có là 600g mì trứng. Thì mì trứng thì có nhiều loại lắm các bạn. Ở đây là mình chọn hai loại là loại mì trứng sợi to và sợi nhỏ. Một chút nữa mình sẽ đi trụng mì. Rồi đây là một con vịt. Rồi vịt đó các bạn thì mình một chút nữa mình sẽ đi lấy cái phần thịt thôi, mình không có lấy xương nha. Rồi mình làm đến đâu mình chia sẻ đến đó để các bạn có thể là nắm rõ hơn về công thức ha. Rồi đi phi tỏi. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi xào thịt vịt nha. Thịt vịt thì các bạn nhớ là mình sẽ cắt miếng mỏng đó các bạn. Giờ mình sẽ nêm nếm gia vị luôn nha. Các bạn cho vào đây 1 muỗng canh vung đường, 1/3 muỗng canh muối, 1 muỗng cà phê bột ngọt, nửa muỗng cà phê hạt nêm, con vịt mình mua ngày hôm nay các bạn là 2,9 kg nha. Thì sau khi mình phi lê mình lấy thịt nè, mình loại bỏ xương thì mình cân lại là còn được khoảng 1,5 kg đó các bạn. Giờ mình xào cho thịt vịt nó chín luôn nha. Rồi lúc này các bạn thấy là thịt vịt nó đã cạn nước như thế này và đã chín rồi ha, rất là ngon luôn. Bây giờ thì các bạn sẽ cho khoảng 4 củ hành tím, các bạn cho vào. Các bạn để mức lửa trung bình rồi các bạn sẽ đảo nha. Các bạn cho hành vào và các bạn đảo thêm khoảng 5 phút với mức lửa trung bình nữa thì các bạn sẽ tắt bếp nha. Rồi sau khi tắt bếp thì các bạn sẽ rắc tiêu lên. Tiếp theo các bạn sẽ bắt lên bếp một nồi nước để mình đi trụng mì nha các bạn. Mình sẽ chờ cho nước thật là sôi. Rồi nước đã sôi thì bây giờ các bạn sẽ cho mì vào trụng. Và các bạn sẽ trụng mì cho đến khi mì nó sôi bùng trở lại và các bạn chỉ kiểm tra thử một sợi mì. Nếu mà thấy mì nó vừa chín tới thì các bạn sẽ vớt ra liền nha, mình sẽ không luộc quá lâu. Rồi mì sau khi các bạn đã vớt ra một cái rổ thế này, tranh thủ lúc mì còn nóng thì các bạn sẽ cho vào thau và mình sẽ trộn với một ít dầu tỏi nha. Để cho mì những cái sợi mì nó được rời rạc, nó không có bị dính lại với nhau. Rồi đây là mì sau khi mình đã trụng xong và mình cũng đã trộn qua với dầu tỏi các bạn. Đó, nó rời rạc như thế này, nó không có bị khô, sợi mì bóng mượt và không bị dính lại với nhau, rất là ngon ha. Bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị rau nha các bạn. Rồi các bạn bắt chảo lên, các bạn sẽ cho vào đây dầu tỏi nha. Khoảng 3 muỗng canh dầu tỏi nha các bạn. Rồi khi dầu đã nóng thì các bạn sẽ cho 300g cà rốt nha các bạn. Các bạn cho cà rốt vào, các bạn đảo khoảng 2 phút. Sau đó thì các bạn sẽ cho gốc hẹ vào. Hôm nay là mình sẽ xào 300g cà rốt với 300g hẹ. Các bạn để mức lửa trung bình thôi nha. Tiếp theo các bạn cho vào đây 500g giá,
Giờ các bạn sẽ nêm nếm gia vị. Cho vào đây nửa muỗng canh đường, nửa muỗng canh hạt nêm, 1 muỗng cà phê muối, nửa muỗng canh nước tương. Rồi giá vừa chín thì các bạn sẽ cho lá hẹ vào ha, cắt khúc. Các bạn cho lá hẹ vào và các bạn xào sơ qua thôi nha, không cần phải xào kỹ thôi. Nếu mà mình xào kỹ quá thì lá hẹ nó sẽ dai và nó sẽ không còn giữ được cái màu xanh đẹp. Rồi các bạn vừa đảo sơ qua như thế này là được, là mình sẽ tắt bếp nha. Rồi mọi thứ đã sẵn sàng ha các bạn. Bây giờ thì mình sẽ đi trộn mì. Đó, rau rất là xanh, ngon nha. Hẹ thì các bạn xào nhanh, không nên xào quá lâu, nó sẽ bị dai và không có còn giữ được màu xanh. Rồi mình ăn bao nhiêu thì mình sẽ trộn bấy nhiêu nha các bạn. Bây giờ thì mình sẽ trộn một nửa. Hôm nay mình làm số lượng mì cũng nhiều nha, do là nhà của mình đông người đó. Nếu mà nhà của các bạn ít người hơn thì các bạn sẽ gia giảm lại. Rồi bây giờ các bạn sẽ trộn đều ha, mình mang bao tay mình trộn cho nó dễ. Các bạn trộn khoảng 5 phút là mì đã thấm rồi, các bạn có thể thưởng thức được rồi. Nè, các bạn quan sát các bạn sẽ thấy là mì của mình nè rất là khô ráo nha. Đó. Sợi mì thì bóng mượt nè. Rau thì xanh tươi. Rồi cuối cùng các bạn sẽ cho đây một ít tỏi phi và một ít tiêu xay. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong món mì xào thịt vịt ha các bạn, rất ngon và đẹp mắt như thế này. Các bạn có thể là làm cho gia đình và bạn bè của mình thưởng thức, hoặc là vào những dịp đặc biệt các bạn cũng có thể là vào bếp và làm món ăn này. Mình chúc cho tất cả các bạn sẽ thành công. Và nếu như các bạn cảm thấy yêu thích, đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách làm món mì xào thịt vịt này nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Chúc các bạn ngon miệng. Hẹn gặp lại. Bye bye.